buổi tối chắc trừ khi vào viễn cổ mình mới nhớ ra nhắc, còn không thì không nhớ nhắc người ta on luôn. Thì không phải là tại vì là nó là tất cả sự kiện mà. Sao mà thế? Kiểu mình mặc định là vậy thì người ta phải tự biết, mình không nghĩ tới là người ta không biết. Chưa gửi cái gì không biết. Vân Mộng chẳng là Chắc là gửi con đấy ạ, ra ngoại. Tham 7 xong sinh la nha. Cái gì vậy? Nhắn tiền. Hôm qua mất hết đi điện thoại trên đầu luôn. Thật luôn. Mất thật à? Là mất đầu giá trên đầu luôn. Mình chưa so lại đâu. Là mất đầu giá hay là mất cả tiền tiêu khi đấu giá. Thế thì tốn bao nhiêu bạn đấy? Thì đấy, bảo gửi số, mình không gửi số đâu. Nhóm được 3 đứa. Bảo chế cho số chỉ định thế này. Có tác rồi á. Nga luôn. Ông ấy nhắn một hồi xong nó là chấm sao luôn rồi. 7 mạ. Thế là giờ mình thành cái mồm phải đi gọi mấy các bạn vào chơi sự kiện thì gì. Cái gì à? Đấy lại lộ số kìa. Đâu? Phải đi ấy. Ai, hết rồi, mất rồi. Thấy chưa? Đang không mấy rồi. Không chiêu rồi đấy. Cứ chọn kỷ niệm Zalo với 20.000 một tháng. Tại sao mà bây giờ nó hay mất? Bắt buộc phải kết bạn với thêm vào nhóm rồi. Thêm rồi đấy. Không có đánh không? Đánh căng. Chờ bạn ơi đang đánh sợ. Ủa, sắp tống liêu rồi.